Cập nhật diễn biến mới trên thế giới. Tổng thống Putin đích thân giám sát cuộc tập trận hạt nhân. Nga được cho là đang nã pháo dồn dập nhất có thể vào khu vực Bakhmut, miền đông Ukraine. Tại Kherson, quân đội Ukraine nói Nga đang củng cố công sự, không có dấu hiệu rút quân. Giữa lúc giao tranh căng thẳng, Nga liên tục gửi thông điệp kêu gọi đối thoại. Tổng thống Putin gửi lời nhắn gì cho người đồng cấp Ukraine? Đáng chú ý, Mỹ triển khai quân đội ở biên giới Ukraine, Nga phản ứng ra sao? Một số tin tức khác, Mỹ cảnh báo về nguy cơ xảy ra tấn công cực đoan tại Nam Phi. Trung Quốc kêu gọi Mỹ ngừng truyền bá tư tưởng lỗi thời. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến mới nhất liên quan đến cuộc xung đột giữa Nga-Ukraine cùng nhiều tin tức hấp dẫn khác trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Theo đoạn phim được Bộ Quốc phòng Nga công bố hôm 26 tháng 10, Tổng thống Vladimir Putin đã đích thân giám sát các cuộc tập trận của lực lượng hạt nhân chiến lược. Điện Kremlin cho biết, các nhiệm vụ huấn luyện lực lượng răn đe chiến lược đã hoàn thành, hoạt động của tất cả tên lửa đều đã đạt yêu cầu. Theo Reuters, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đã nói với Tổng thống Putin rằng các cuộc tập trận được tổ chức để lực lượng tấn công chiến lược diễn tập tung đòn đáp trả mạnh mẽ đối với cuộc tấn công hạt nhân nhắm vào Nga. Trong khi đó, Đại tướng Nga Valery Gerasimov báo cáo với ông chủ Điện Kremlin rằng cuộc tập trận có sự tham gia của tên lửa đạn đạo xuyên lục địa Yas, tàu ngầm và máy bay ném bom chiến lược Tupolev. Trong những tuần gần đây, các quan chức Nga liên tục cáo buộc Ukraine có kế hoạch triển khai bom bẩn, một loại bom có chất phóng xạ nhưng không cung cấp bằng chứng cụ thể. Ukraine và phương Tây đều cho rằng đó là thông tin sai lệch. Reuters đưa tin hôm 25 tháng 10, Lầu Năm Góc cho biết Nga đã thông báo cho Mỹ về kế hoạch tiến hành các cuộc tập trận của lực lượng hạt nhân nước này. Tuy nhiên, Washington từ chối cung cấp thông tin chi tiết về hoạt động quân sự nói trên. Chuẩn tướng Patrick Ryder, phát ngôn viên của Không quân Hoa Kỳ cho biết, Hoa Kỳ đã được Nga thông báo, như chúng tôi đã nhấn mạnh trước đây, đây là cuộc tập trận thường niên của Nga. Vì vậy, về vấn đề này, Moscow đang tuân thủ các nghĩa vụ kiểm soát vũ khí và các cam kết minh bạch. Trong khi đó, giao tranh vẫn diễn ra ác liệt. Reuters đưa tin trong bài phát biểu hàng ngày hôm 26 tháng 10, Tổng thống Volodymyr Zelensky đã công bố tin tốt từ tiền tuyến. Ông cho biết quân đội đang củng cố được nhiều vị trí trên mặt trận. Nhà lãnh đạo cũng mô tả chiến thuật mà Nga áp dụng tại hai thị trấn quan trọng ở khu vực phía đông Donbass là điên rồ. Giao tranh khốc liệt nhất đang diễn ra gần Avdiivka ở ngoại ô Donetsk và khu vực Bakhmut xa hơn về phía đông bắc. Nga nã pháo dồn dập nhất có thể. Theo Reuters, lực lượng Nga cũng đã nhiều lần cố giành quyền kiểm soát thành phố Bakhmut, nằm trên con đường chính dẫn đến thành phố Sloviansk và Kramatorsk do Ukraine kiểm soát. Hôm 25 tháng 10, cố vấn của Tổng thống Zelensky, ông Oleksiy Arestovich cho biết, có ngày Nga đã mở 8 đợt tấn công chỉ trong một buổi sáng, tất cả đều bị Ukraine đẩy lùi. Trong cập nhật mới nhất, Tổng thống Zelensky không đề cập đến tình hình giao tranh ở Kherson, nơi quân đội Nga đang kiểm soát. Hiện những tin tức liên quan đến mặt trận ở Đông Âu chưa thể xác minh độc lập. Tại khu vực Kherson, chỉ huy một đơn vị chiến đấu của Ukraine ở tiền tuyến, có biệt hiệu là Nikifor, chia sẻ với Reuters. Tình hình rất căng thẳng, quân Nga củng cố các vị trí và không có ý định rời đi. Điều đáng chú ý là họ ra sức gia cố các cộng sự, chiến hào đã đào, bổ sung pháo, vũ khí hạng nặng và súng cối, cũng như triển khai những tân binh vừa được biên chế. Reuters cho biết Nga đã chịu sức ép từ pháo tầm xa và hỏa lực tên lửa của Ukraine trong những ngày qua. Kiev đã bắt đầu tiến quân hồi giữa tháng 8 nhằm giành lại thành phố chiến lược này. Tuần trước, đã có nhiều ý kiến cho rằng lực lượng Nga sẽ từ bỏ Kherson sau khi chính quyền do Nga bổ nhiệm sơ tán hàng chục nghìn người dân đến phía đông sông Dnipro. Hơn nữa, Tổng chỉ huy chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga cũng thừa nhận tình hình ở Kherson rất căng thẳng và không thể loại trừ các quyết định khó khăn. Hiện những diễn biến liên quan đến xung đột ở Ukraine chưa thể được kiểm chứng độc lập. Chia sẻ với báo giới hôm 26 tháng 10, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov cho biết các cuộc phản công của Ukraine tại khu vực phía nam Kherson đang khó khăn hơn so với phía đông bắc do thời tiết ẩm ướt và địa hình bất lợi. Theo Reuters đưa tin, ông Reznikov nói có những khó khăn như sau. Trước hết, miền nam Ukraine là một vùng nông nghiệp. Chúng tôi có rất nhiều kênh tưới tiêu và cấp nước.
Nga sử dụng chúng như những chiến hào. Thứ hai là điều kiện thời tiết. Miền Nam đang bước vào mùa mưa nên rất khó triển khai các phương tiện chiến đấu có bánh xe. Mặt khác, ông Reznikov nói thêm, theo tôi, Tổng thống Vladimir Putin sẽ không sử dụng vũ khí hạt nhân. Theo Reuters, chỉ còn vài tuần nữa, mùa đông sẽ đến và nhiệt độ có thể xuống dưới 0 độ C. Kiev đã kêu gọi các đối tác nước ngoài tăng tốc hỗ trợ hệ thống phòng không để chống lại các cuộc tấn công của Nga và các cơ sở hạ tầng năng lượng và cấp nước, nhất là giữa bối cảnh hơn 40% hệ thống điện của nước này đã bị phá hủy. Ông Reznikov cho biết, dự kiến Ukraine sẽ nhận các hệ thống phòng không tinh vi NASAM do Hoa Kỳ cung cấp trong 10 ngày tới. Giữa lúc giao tranh ác liệt, Nga dường như liên tục đưa ra thông điệp kêu gọi đàm phán. RT cho biết hôm 25 tháng 10, Tổng thống Guinea-Bissau Umaro Mokhtar Sissoko Embalo cho biết nhà lãnh đạo Nga Vladimir Putin đã yêu cầu ông chuyển thông điệp tới người đồng cấp Ukraine Volodymyr Zelensky về tầm quan trọng của các cuộc đối thoại giữa Moscow và Kiev. Thông tin trên được ông Embalo tiết lộ trong cuộc họp báo với ông Zelensky ở Kiev, một ngày sau cuộc gặp với ông Putin. Vị Tổng thống phát biểu, hôm qua tôi đã thảo luận với Tổng thống Putin tại Nga. Ông ấy đã yêu cầu tôi gửi một thông điệp đến người đồng cấp Ukraine rằng một cuộc đối thoại trực tiếp là rất quan trọng cho những hành động chung của hai nước trong tương lai. Tổng thống Guinea-Bissau cũng bày tỏ sẽ đóng góp vào việc khôi phục quan hệ giữa Nga và Ukraine. Trước cuộc gặp với ông Zelensky, ông Embalo nói với báo giới rằng ông nhận thấy ông Putin rất cởi mở trong việc đàm phán với Tổng thống Zelensky và ông mong truyền đạt thiện chí này tới nhà lãnh đạo Ukraine. Nói về thông điệp từ ông Embalo, Tổng thống Ukraine nói rằng để xây dựng sự kết nối giữa các quốc gia, chúng ta không nên làm nổ tung cơ sở hạ tầng. Dường như ông Zelensky đang đề cập tới cuộc tấn công của Nga vào nhà máy điện của Ukraine vào ngày 10 tháng 10. Moscow gọi đó là đòn đáp trả cho vụ cầu Crimea bị tấn công cực đoan. Thêm vào đó, ông Zelensky nói rằng mọi cuộc trò chuyện đều được xây dựng trên cơ sở tôn trọng. Điều đó bắt đầu từ sự tôn trọng toàn vẹn lãnh thổ, chủ quyền và biên giới của mỗi quốc gia. Hồi đầu tháng này, ông Putin đã nói rằng Ukraine là bên từ chối đối thoại và rút khỏi các cuộc đàm phán. Tổng thống Zelensky đã ký sắc lệnh cấm mọi cuộc đối thoại với Tổng thống Putin. Ukraine tuyên bố chỉ thảo luận khi Nga có tổng thống khác. Mục tiêu duy nhất hiện nay của Kiev là đánh bại quân đội Nga và giành lại toàn vẹn lãnh thổ. Trao đổi với CNN hôm 26 tháng 10, Đại sứ Nga tại Anh Andrei Kelin cho biết, Nga tin rằng các cuộc đàm phán về khủng hoảng ở Ukraine có thể diễn ra bất chấp những tuyên bố trái ngược của Kiev. Moscow sẵn sàng tìm giải pháp để giải quyết xung đột. Ông Kelly nói, tôi hiểu rằng xung đột nên kết thúc, nếu không, điều đó sẽ là thảm họa cho Ukraine. Hiện nhà lãnh đạo nước này, ông Volodymyr Zelensky đang ngăn cản các cuộc đàm phán. Chúng tôi nhấn mạnh một lần nữa, đối thoại là điều hoàn toàn có thể và Nga đã sẵn sàng tìm giải pháp cho khủng hoảng bất cứ lúc nào. Bên cạnh đó, nhà ngoại giao cũng nói rằng trông chờ Ukraine chiến thắng trước Nga là một sai lầm chiến lược của phương Tây. Ở diễn biến đáng chú ý khác, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết việc Mỹ triển khai quân đội ở Romania làm gia tăng rủi ro an ninh cho Nga. Điều này sẽ khiến Moscow phải áp dụng các biện pháp đối phó. Theo RT đưa tin, thông điệp trên được ông Peskov đưa ra sau khi đoàn dù 101 của Mỹ đóng quân ở Romania ngay biên giới với Ukraine. Tuần trước, phát biểu với CBS News, các chỉ huy của sư đoàn nói rằng họ sẽ không ngần ngại tiến vào Ukraine nếu xung đột trực tiếp nổ ra giữa Nga và NATO. Lực lượng này còn tập trận bắn đạn thật trên bộ và trên không với các đối tác. Trong khi đó, họ vẫn theo dõi chặt chẽ hoạt động của quân đội Nga. Phát biểu trước báo giới, phát ngôn viên nhấn mạnh, quân đội Mỹ càng tiến gần đến biên giới của Nga, chúng tôi càng gặp nguy hiểm hơn. Việc triển khai binh lực như vậy trước ngưỡng cửa của Nga không đóng góp cho sự ổn định. NATO đã nhiều lần tuyên bố rằng liên minh này không phải là một bên trong xung đột ở Đông Âu. Khối quân sự tuyên bố không điều quân đến Ukraine. Hồi cuối tháng 6, Tổng thư ký Jens Stoltenberg thông báo liên minh do Mỹ đứng đầu sẽ tăng đáng kể số lượng quân, được đặt trong tình trạng báo động cao từ 40.000 lên hơn 300.000 người. Kể từ khi Nga bắt đầu chiến dịch quân sự ở Ukraine, NATO đã viện trợ quân sự hàng tỷ đô la cung cấp vũ khí tối tân cho Kiev. Nga cho rằng đây là động thái kéo dài xung đột, dẫn đến nguy cơ Moscow và NATO đối đầu trực diện. Theo RT hôm 26 tháng 10, Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Nam Phi đã đưa ra cảnh báo an ninh về cuộc tấn công vào một khu phố đông dân ở Santom thuộc thành phố Johannesburg vào ngày 29 tháng 10. Trước đó,
Các nhân viên đại sứ quán cũng được thông báo nên thận trọng, tránh những nơi đông người tại khu vực này. Được biết, Southampton là một trung tâm tài chính và thương mại lớn, có sàn giao dịch chứng khoán của Johannesburg, cũng như nhiều văn phòng, công ty và các khu mua sắm cao cấp. Cảnh báo của Mỹ cũng không nêu thêm bất kỳ thông tin nào về thời gian, phương pháp hoặc mục tiêu của cuộc tấn công tiềm tàng. Nhưng theo giới truyền thông, đây có thể là hoạt động của tổ chức nhà nước Hồi giáo cực đoan IS, trước đây là ISIS. Liên quan đến quan hệ giữa hai kình địch Mỹ-Trung, theo Reuters, trong buổi họp báo hôm 26 tháng 10, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân đã kêu gọi Mỹ ngừng thổi phồng thuyết đe dọa Trung Quốc, vì Bắc Kinh đang mang lại nhiều cơ hội phát triển cho các nước khác. Thông điệp trên được ông Uông đưa ra khi được hỏi về cuộc điện đàm đầu tiên giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và tân Thủ tướng Anh Rishi Sunak diễn ra hôm 25 tháng 10. Trong đó, hai nhà lãnh đạo nhất trí về việc giải quyết những thách thức do Trung Quốc đặt ra. Đáp lại, ông Uông gay gắt, Trung Quốc không phải là thách thức hay mối đe dọa, mà là đối tác và là bên trao cơ hội phát triển cho các quốc gia khác. Chúng tôi kêu gọi Mỹ loại bỏ tư tưởng tổng bằng không và đi theo xu hướng của thời đại. Thay vì truyền bá tư tưởng lỗi thời về mối đe dọa Trung Quốc, kết bè kéo cánh, Mỹ nên cố gắng nắm bắt các khái niệm mới về sự cởi mở, bao trùm và hợp tác cùng có lợi, góp phần thúc đẩy hòa bình và phát triển thế giới bằng cách đóng góp thiết thực hơn. Theo Reuters, Tổng thống Joe Biden hôm 26 tháng 10 cho biết Mỹ không tìm kiếm xung đột với Trung Quốc và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình biết rõ điều này. Phát biểu tại cuộc họp với các cố vấn quân sự hàng đầu của Mỹ, ông Biden nói rằng Hoa Kỳ sẽ tiếp tục đi đầu trong việc giải quyết các vấn đề quan trọng, từ cuộc khủng hoảng ở Ukraine hiện nay đến vấn đề về biến đổi khí hậu tại khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Khi đề cập đến người đồng cấp Trung Quốc, ông Tập Cận Bình, Tổng thống Biden nhấn mạnh Mỹ cũng cần quản lý cuộc cạnh tranh ngày càng gay gắt với Trung Quốc một cách có trách nhiệm, đồng thời cần làm rõ rằng Washington cần duy trì lợi thế quân sự của mình và không tìm kiếm xung đột với Trung Quốc. Ở diễn biến khác, theo Reuters, doanh nhân Mỹ hoạt động trong nhiều lĩnh vực như các dịch vụ thực phẩm, mua sắm trực tuyến, vận tải, hậu cần và tài chính. Cùng đại diện của các công ty Cuba đã tổ chức đối thoại vào hôm 26 tháng 10 để tìm hiểu cơ hội giao thương, tập trung vào các khu vực tư nhân mới. Đây là diễn đàn thương mại song phương đầu tiên giữa hai nước kể từ năm 2018, thúc đẩy quan hệ giữa Cuba và Mỹ, những quốc gia từng đối đầu trong chiến tranh lạnh. Sự kiện này do Phòng Thương mại Cuba và công ty tư vấn Focus Cuba có trụ sở tại Washington tổ chức. Kể từ năm 2018, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã áp thêm nhiều lệnh cấm vận thương mại đã có hàng thập kỷ đối với Cuba. Cả phái đoàn Cuba và Mỹ đều chỉ trích lệnh trừng phạt này và kêu gọi Tổng thống Mỹ Joe Biden từ bỏ các chính sách của những người tiền nhiệm. Chủ tịch Phòng Thương mại Cuba Antonio Luis Carraquez cho rằng sự kiện tạo ra một ngày lịch sử đối với các doanh nghiệp ở cả hai bên eo biển Florida. Nhà Trắng hiện chưa đưa ra bình luận liên quan đến sự kiện này. Chính quyền Tổng thống Joe Biden nới lỏng một số hạn chế đối với Cuba về kiều hối, du lịch và di cư. Chính sách đối ngoại dưới thời Tổng thống Biden cũng hỗ trợ khu vực tư nhân của Cuba. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, theo Reuters, tân Thủ tướng Anh Rishi Sunak đang tìm cách chấm dứt thời kỳ bất ổn chính trị tại xứ sở sương mù sau khi hai người tiền nhiệm rời ghế chỉ trong 2 tháng. Trong cuộc tranh luận đầu tiên trước Quốc hội, ông Sunak đã chống lại những lời công kích của Đảng Lao động về quyết định tái bổ nhiệm bà Suella Braverman, một nhân vật chủ chốt từ cánh hữu của Đảng Bảo thủ làm Bộ trưởng Nội vụ, sau khi bà bị sa thải vì vi phạm quy định bảo mật. Theo Reuters, tân Thủ tướng cũng giữ bình tĩnh khi Đảng Lao động nêu vấn đề người nước ngoài giàu có ở Anh trả tiền thuế ít. Đây có lẽ là một câu hỏi nhắm vào trường hợp của vợ ông Sunak là bà Asata Muthi, con gái của tỷ phú Ấn Độ Narayana Muthi. Hồi đầu năm nay, truyền thông Anh đã đưa tin bà Muthi không đăng ký cư trú dù đã sống ở Anh gần 10 năm. Điều này có nghĩa là bà không phải nộp khoản thuế nào đối với thu nhập bên ngoài nước Anh. Thông tin trên nổi lên giữa lúc ông Sunak khi đó là Bộ trưởng Tài chính đã đưa ra quyết định tăng thuế với các hộ gia đình. Sau đó bà Muthi đã đồng ý nộp thuế cho Vương quốc Anh đối với toàn bộ thu nhập của mình. Hãng tin Reuters cho biết thêm về bầu cử ở Brazil. Những người ủng hộ Tổng thống đương nhiệm Jair Bolsonaro đã biểu tình phản đối việc kiểm duyệt thông tin sau khi tòa án bầu cử tuyên bố sẽ xử lý mạnh tay đối với những thông tin sai lệch để tránh ảnh hưởng đến quá trình bầu cử. Diễn biến trên xảy ra giữa bối cảnh tuần trước, tòa án bầu cử tối cao Brazil TSE đã ra quyết định mạnh tay loại bỏ những thông tin sai lệch để ngăn chặn tình trạng phát tán và chia sẻ các thông tin thất thiệt, gây ảnh hưởng đến quá trình bầu cử. Hãng tin Reuters ngày 25 tháng 10 cho hay, những người ủng hộ ông Bolsonaro đã vẫy cờ và biểu ngữ của Brazil xuống đường đòi bác bỏ lệnh của tòa án vì lo ngại bị hạn chế quyền tự do ngôn luận. Hiện cuộc đua vào vị trí Tổng thống Brazil đang vô cùng gay cấn khi cựu Tổng thống Lula da Silva giành được 48,4% phiếu bầu trong cuộc bỏ phiếu ngày 2 tháng 10.
Trong khi đó, Tổng thống đương nhiệm Jair Bolsonaro đứng thứ hai với 43,2% số phiếu bầu. Reuters cho biết, chỉ số chất lượng không khí ở New Delhi dao động quanh mức rất kém. Vài ngày sau khi thành phố tổ chức lễ Diwali, người dân đã đốt pháo ăn mừng bất chấp lệnh cấm của chính phủ. Vào sáng ngày 26 tháng 10, thủ đô New Delhi bao phủ trong một màn khói mù mịt khi tốc độ gió giảm xuống còn khoảng 6 km/h. Tuần trước, thủ hiến Delhi Arvind Kejriwal cho biết những người đốt pháo trong lễ Diwali sẽ phải đối mặt với 6 tháng tù giam theo lệnh cấm được chính phủ đưa ra để giảm tình trạng ô nhiễm không khí vào mùa đông. Trong khi đó, việc đốt đồng ở các bang lân cận là Haryana và Punjab cũng đang khiến vấn đề thêm trầm trọng. Một tháng sau khi cơn bão Ian tàn phá miền Tây Nam bang Florida, nước Mỹ, người dân vẫn chưa thể khắc phục hoàn toàn hậu quả. Trong video được Reuters đăng tải, nhiều người vẫn cố gắng đào đống mảnh vỡ ở biển Fort Myers. Trong khi đó, nhiều khu nhà vẫn đang trong tình trạng ngổn ngang, một số cư dân phải nhờ vào lòng tốt của những người xa lạ để xây dựng lại nhà ở. Ông Bradley Miller đã tự nguyện từ Fairbanks, bang Alaska đến Fort Myers giúp các hộ gia đình chịu ảnh hưởng cơn bão sửa chữa nhà cửa. Cho đến nay, tôi đã giúp hỗ trợ dọn dẹp 5 ngôi nhà, di rời tất cả mảnh vỡ bên trong các ngôi nhà ra đường phố. Hôm 26 tháng 10, Thống đốc bang Florida Ron DeSantis đã công bố một loạt các biện pháp cứu trợ để đẩy nhanh quá trình dọn dẹp và phục hồi sau bão. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.